Rồi vẫn đang trong quá trình khai quật nha anh em. Ra rồi đây. Ui rồi mấy anh em dồn cái xeo pin coi anh em. Dồn thử cái siêu phẩm này coi anh em. Siêu phẩm với anh Thành. Wow. Quá được nhì. Sao mà nó đã quá. Rồi để lát nó bê ra nữa. Ở bên dưới này nó có keo tản nhiệt anh em. Bên dưới này có keo tản nhiệt nè, rất là cứng ha. Giờ đang suy nghĩ không biết làm như thế nào đây. Bóng luôn, thấy cái bóng bên trong luôn anh em. Chỉ có hạt bụi này là không nhập khẩu nha anh em. Này. Chỉ có hạt bụi này là không được nhập khẩu thôi. Còn toàn bộ là được nhập khẩu từ tàu Khựa hết nha anh em. Rồi hello chào anh em, hôm nay tiến hành khai quật cái khối siêu phẩm này cho anh em xem nha. 314 nha anh em, định để lại để làm một cái khối lưu trữ áp cao như này, nhưng mà thông báo với anh em là em đang cũng có được em đã dành được vài khối như thế này nha anh em. Hiện tại cứ về trước kho một khối đây ha, rồi xong khối này rồi về lại khối thứ hai nha anh em. Cho nên anh em nào mà cần sử dụng